Bộ phim mới của Trần Triết Viễn được Lý Thấm tán tỉnh điên cuồng. 5 cảnh ngọt ngào lần đầu tiên được hé lộ cảnh cô hôn nhau cực kỳ ngứa ngáy. Bộ phim truyền hình mới Smile and Sing với sự tham gia của Lý Thấm và Trần Triết Viễn đã tiết lộ hậu trường ngày lễ tình nhân Trung Quốc. 5 cảnh quay ngọt ngào bị lộ giữa hai người đã làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi và số lượt xem vượt quá 2 triệu. Vở kịch được chuyển thể từ tiểu thuyết và kể câu chuyện hai người đi từ thù địch đến tình yêu trong bối cảnh chiến tranh giữa hai nước. Nữ diễn viên Lý Thấm đã trở nên nổi tiếng sau khi đóng vai chính trong The Legend of Chu Kiêu và Treasure Royal Love in the Palace, cũng như đóng vai chính trong Celeburn Mo Thang Ye cùng với Giang Ryun và Trần Triết Viễn, người có mức độ nổi tiếng tăng vọt. Gửi bạn diễn Canter 2, đang bận quay bộ phim mới đoàn làm phim Smile and Sing, tựa gốc Quang Sinh Di, vừa ra mắt hậu trường lễ tình nhân Trung Quốc, cảnh quay và 5 cảnh quay ngọt ngào của hai người lần đầu tiên được hé lộ. Ví dụ, Lý Thấm và Trần Triết Viễn sẽ giúp nhau sửa tóc. Trong một cảnh khác, Lý Thấm bị tấn công dữ dội. Cô lại chạm vào cằm của người đàn ông và tiếp tục tiến lại gần anh ta. Sau đó, cô thì thầm vào tai Trần Triết Viễn, và chỉ với 3 động tác, Trần Triết Viễn đã phải nuốt nước bọt, khiến cả cộng đồng mạng phải hét lên. Trong phần nổi bật mới nhất về ngày lễ tình nhân Trung Quốc của Smile and Sing, cảnh hậu trường của Lý Thấm và Trần Triết Viễn chụp cùng một khung hình đã bị lộ ở phần đầu. Trần Triết Viễn ôm Lý Thấm, và ở cảnh tiếp theo, anh ấy đã giơ tay lên. Hai người nhìn nhau với tia lửa trong mắt, họ thay trang phục. Sau đó, Lý Thấm kề dao vào cổ Trần Triết Viễn và tỏ ra hung dữ, nhưng Trần Triết Viễn tỏ ra thoải mái, không tin rằng người phụ nữ có thể bị thương. Điều này giải thích một cách hoàn hảo mối quan hệ giữa hai người trong vở kịch. Ngoài ra, 5 cảnh ngọt ngào giữa hai người cũng được hé lộ đầu tiên. Cả hai không chỉ giúp nhau chỉnh lại tóc mái mà Lý Thấm còn chủ động nắm tay Trần Triết Viễn khi cảnh chuyển cảnh, Lý Thấm trực tiếp ném Trần Triết Viễn xuống giường, môi họ cọ sát và trêu chọc trên má của người đàn ông, nhưng họ không thực sự hôn nhau. Sau đó, Trần Triết Viễn độc đoán ôm lấy vòng eo thon thả của Lý Thấm. Đầy sức mạnh. Những bức ảnh hậu trường của Smile and Sing bị lộ. Cuối cùng khi cả hai cùng ngồi trên thân cây, Lý Thấm lại tấn công. Đầu tiên cô chạm vào cằm của Trần Triết Viễn, sau đó ngồi về phía trước Trần Triết Viễn, sau đó ghé sát vào tai Trần Triết Viễn và thì thầm vào tai Trần Triết Viễn. Khi ánh mắt họ chạm nhau, Trần Triết Viễn đã bị trêu chọc đến mức lo lắng nuốt nước bọt. Cuối cùng cả Internet đã hét lên sau khi xem xong, và số lượt xem video hậu trường đã vượt quá 2 triệu. A Smile and A Song được chuyển thể từ tiểu thuyết A Smile and A Song của nhà văn Trung Quốc Chi Kianiu. Truyện mô tả cuộc chiến giữa Su Sa và Jin Xiu với vô số thương vong vào thời điểm nguy cấp, hoàng tử cả của Su Sa Feng Shui. Do Trần Triết Viễn thủ vai, bị xạ thủ của Jin Xiu xử tử. Ma chết một mũi tên bằng một đòn nặng. Bị thương, mũi tên này ngay lập tức đảo ngược cuộc khủng hoảng về sự thất bại sắp xảy ra của Jin Xiu. Tuy nhiên, Fujisia, người đóng góp lớn nhất cho Jin Xiu trong trận chiến này, đã sớm rơi xuống vực và biến mất sau đó. Feng Shui cạn kiệt mọi nguồn lực để tìm Fujisia, nhưng cô lại là Ban A, bị khuyết tật và có trí nhớ không đầy đủ. Kỳ lạ thay, cô bị mất trí nhớ nhưng lại sợ Jin Xiu. Feng Shui ngay lập tức quyết định dùng cô làm con tốt để đối phó với Jin Xiu. Không ngờ trong quá trình đó, cả hai lại dần yêu nhau. Sau khi vạch trần âm mưu đằng sau Jin Xiu, cả hai cuối cùng cũng đạt được thành công. Lý Thấm nhanh chóng trở nên nổi tiếng nhờ diễn xuất xuất sắc trong nhiều bộ phim truyền hình như Truyền thuyết về Chu Kiêu và kỷ niệm nhiều năm Trần Triết Viễn trong bộ phim truyền hình cổ trang mới Sing with a Smile.
Bộ phim này được chuyển thể từ tiểu thuyết Bài hát cười của Chi Keanu. Chỉ một ngày sau khi trailer ra mắt, lượng truy cập đã vượt quá 1 triệu, thu hút sự chú ý của đông đảo cư dân mạng. A Smile and A Song kể câu chuyện về cuộc chiến giữa Susa và Jin Siu. Hoàng tử lớn nhất của Susa, Feng Shui, do Trần Triết Viễn thủ vai, và xạ thủ xinh đẹp Fujisia, do Lý Thấm thủ vai, đã tạo dựng mối hận thù sâu sắc trong chiến tranh. Sau đó, trong một tai nạn, mối quan hệ của họ đã có một bước ngoặt kịch tính. Mâu thuẫn giữa họ bắt đầu từ lúc họ gặp nhau. Khi hoàng tử do Trần Triết Viễn thủ vai lần đầu tiên gặp tay thiện xạ do Lý Thấm thủ vai, bầu không khí giữa hai. Trần Triết Viễn dùng dao đe dọa Lý Thấm, nhưng Lý Thấm đã cắn vào cổ Trần Triết Viễn, và sự thù địch bùng phát ngay lập tức. Dù là kẻ thù nhưng cả hai đã đạt được thỏa thuận hợp tác vì mục đích riêng. Trong quá trình hợp tác, sự thù địch của họ dần dần chuyển thành sự hiểu biết ngầm, tình cảm dần hình thành. Trần Triết Viễn đảm nhận nhiệm vụ của Lý Thấm khi cô bị thương và giúp cô lấy cung và bắn tên, cả hai cùng nhau xem pháo hoa. Những khoảnh khắc ngọt ngào này cho thấy sự chuyển đổi từ thù hận sang tình yêu. Thời gian trôi qua, tình cảm của họ dần trở nên sâu sắc hơn. Ở cuối trailer, Trần Triết Viễn gặp phải cơn nguy kịch sinh tử, rơi xuống nước và bị chôn sống. Cảnh Lý Thấm dùng tay không đào đất để cứu người khác khiến người xem phải rơi nước mắt. Lời tỏ khóc tuyệt vọng của Lý Thấm đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khán giả, khiến mối quan hệ giữa các nhân vật càng thêm hấp dẫn. Tác phẩm gốc về Bài hát cười có sức ảnh hưởng lớn trên Internet và phong cách văn học của Chi Keanu cung cấp chất liệu cốt truyện phong phú cho phim truyền hình. Cùng với dàn diễn viên của Trần Triết Viễn và Lý Thấm, chắc chắn sẽ làm tăng thêm sự nhiệt tình của khán giả dành cho bộ phim này. Lý Thấm thể hiện tính chuyên nghiệp cao trong quá trình quay phim. Cô nhiều lần thử thách những hành động khó trong vở kịch và kiên trì quay phim ngay cả khi bị thương. Điều này thể hiện đầy đủ sự hiểu biết sâu sắc và sự cống hiến của cô cho vai diễn. Một cốt truyện quan trọng khác của vở kịch là quá trình giữa hai người từ thù địch đến hợp tác. Trần Triết Viễn coi Lý Thấm như một con tốt để đối phó với Jin Siu, trong kẻ chủ mưu đằng sau hậu trường. Sau khi đạt được thỏa thuận hợp tác, họ lập tức quên đi hận thù, thậm chí còn cùng nhau nâng cốc chúc mừng. Đằng sau hành vi mâu thuẫn này là sự giao thoa giữa lập trường và lợi ích chung khác nhau của hai người. Trần Triết Viễn muốn trả thù cho gia đình và đất nước, trong khi Lý Thấm muốn trả thù cho chính mình. Dù hai bên vẫn còn phản đối nhưng những chi tiết trong quá trình hợp tác dần dần mang đến cho họ những cảm xúc mới dành cho nhau. Trong một lần phẫu thuật, tay trái của Lý Thấm bị thương, Trần Triết Viễn đã chủ động nói, hôm nay anh sẽ là tay trái của em. Anh giúp cô cầm cung và bắn tên, điều này đã trở thành chất xúc tác cho mối quan hệ của họ phát triển. Sau đó, hai người trò chuyện với nhau dưới màn pháo hoa, Trần Triết em, anh cảm nhận được niềm vui khi gặp được người cùng loại, mối quan hệ giữa hai người dần trở nên sâu sắc hơn. Tình cảm tốt đẹp dần dần phát triển từ sự hợp tác hời hợt đến tình cảm thực sự. Vai diễn của Trần Triết Viễn trong vở kịch không hề đơn giản. Từ một kẻ chủ mưu lúc đầu, anh dần bộc lộ bộ mặt phức tạp hơn. Đặc biệt ở phân cảnh rơi xuống biển và bị chôn sống, anh đã dùng hơi thở cuối cùng để thú nhận, thể hiện được sự đấu tranh nội tâm và cảm xúc chân thực của nhân vật. Cách xử lý này không chỉ làm phong phú thêm tính cách nhân vật mà còn khiến khán giả cảm thấy lo lắng cho số phận của anh. Ngoài ra, nhân vật do Lý Thấm thủ vai còn cho thấy sự trưởng thành của cô từ việc không chịu thừa nhận thất bại khi lần đầu gặp nhau cho đến việc dần rơi vào vòng xoáy cảm xúc. Cô không còn phải phục hồi trí nhớ và bản thân đã mất. Sau khi rơi khỏi vách đá,
Tuy bị tàn tật nhưng cô đã dần hồi phục bản thân với nỗi ám ảnh về sự thật và từng bước vạch trần âm mưu của Jin Siêu. Trong trailer, cảnh gây sốc nhất chính là cảnh Lý Thấm đào đất bằng tay không sau khi Trần Triết Viễn bị chôn sống. Khi cô ấy hét lên trong nước mắt, muốn sống thì phải sống, tôi không thể mất em. Cảnh tượng này đã khiến vô số cư dân mạng tan nát trái tim và đẩy sự kỳ vọng của khán giả lên đến đỉnh điểm. Quá trình chuyển đổi tình cảm giữa hai người từ kẻ thù thành tình yêu sâu đậm đầy căng thẳng kịch tính. Mai Àn Sinh dễ dàng thu hút lượng lớn khán giả nhờ cốt truyện phong phú, mối quan hệ nhân vật dễ thay đổi và cốt truyện căng thẳng. Lý Thấm và Trần Triết Viễn thể hiện khả năng diễn xuất cũng như khả năng tạo hình nhân vật biến tinh tế về mặt cảm xúc, khán giả có thể cảm nhận được sự trưởng thành và đấu tranh nội tâm của các nhân vật.